400 người mà tại Brazil mà chúng tôi huấn luyện. I come from the city of Houston. Khi tôi đến cái thành phố Houston, And of course we have a lot of Vietnamese there. ở đó dĩ nhiên có nhiều Việt Nam ở đó. And we have a Chinatown. Chúng tôi vào trong cái thành phố Tàu. Which should be renamed Little Saigon. Có thể đặt tên là thành phố Sài Gòn, Little Sài Gòn. Now there are more Vietnamese than Chinese. Tại vì bây giờ thì đông Việt Nam hơn những người Tàu. And we have Asian shopping malls. Và chúng tôi có cái chỗ trung tâm mua sắm của người Á Đông. If you go there, you think you're in Vietnam. Khi mà bạn đến đó tưởng là mình đang ở Việt Nam. Almost all Vietnamese people in the shopping mall. Hầu như là tất cả người Việt Nam ở trong cái chỗ trung tâm mua sắm đó. One day we started a healing outreach in the shopping mall. Một ngày kia chúng tôi thấy ở trong đó có một cái chức vụ chữa lành, chữa bệnh ở trong cái trung tâm mua sắm đó. Since we had no money, bởi vì chúng tôi không có tiền. We had a very small budget. chúng tôi có một cái ngân quỹ rất là ít. So we went to the office supply store and bought a big white sheet of cardboard. Khi chúng tôi đến cái chỗ cái văn phòng cái chỗ bán cái đồ cái bảng lớn. And we bought a magic marker. Rồi chúng tôi lấy cái viết. And then we wrote something on this big piece of white cardboard. Và viết trên cái miếng cạc tông lớn đó. Free healing prayer. Cầu nguyện tự do, chữa lành được tự do, không tốn tiền. Chinese, trong tiếng Anh, in Vietnamese, trong tiếng Việt, something miễn phí, chữa lành miễn phí. And then in English, 3 languages. Ở trong tiếng Anh nữa. And then we put the sign on top of a shopping cart. Và chúng tôi mới để ở trong cái chỗ mà ở trên cái chỗ bán hàng. And we wait for people to come to us. Cái xe bán hàng nên rồi cho người ta tới ta coi. It was very, very primitive. Và cái nó rất là thô sơ. But it was very, very effective. Nhưng mà có rất hiệu nghiệm. Because people would walk by. Bởi vì người ta đi ngang qua đó. They would see the sign. Ta thấy cái bảng hiệu đó. And they would see it's free. Miễn phí. What do I have to lose? Mình mắc cái gì đâu. So people would come to us. Họ sẽ đến với chúng tôi. Oh, please pray for me. You know, xin làm ơn cầu nguyện cho tôi. This problem. Tôi có năng đề để đủ thứ hết. And we would lay hands on people. Chúng tôi đặt tay đến họ. And God would heal them. Và chúng tôi chữa lành cho họ. Most of the people were healed. Phần nhiều những người được chữa lành. Between 80 and 90% of the people on whom we laid hands were healed or touched by God right in the shopping mall. 90 người mà ở tại đó khi chúng tôi để tay lên ở tại cái shopping mall đó thì được chữa lành. And when people are healed, they don't mind listening to the gospel. Khi mà con người được chữa lành thì họ bằng lòng nghe lời của tin lành. They'll give you their telephone number. Họ sẽ cho mình cái số điện thoại. You can go visit them. Mình có thể tới thăm họ. And share the gospel. Và chia sẻ tin lành cho họ. Okay. There was one very powerful miracle that we saw. Có một cái phép lạ rất lớn mà chúng tôi đã thấy. Among the many, this was the most powerful one. There was a lady from Vietnam. Her name was Mrs. Diep, D-I-E-P. Diep. Ở đó có một cái bà đó tên là Diep. And one day she started having pain in her stomach. Một ngày kia thì bà nghĩ là bà có một cái trong bụng bị đau. And her stomach started to swell. Và cái bụng bắt đầu lớn lên. Get bigger and bigger. Sinh lên lớn lên. Before this she was size 8. Ban đầu thì bà là cái cỡ 8 thôi. But after her stomach began to swell, she was size 16. Cái lớn lên cái mức độ là 16, cái size 16. And she was not pregnant. Nhưng mà bà không có thai. This is very serious. Chuyện này rất là trầm trọng. So she went to her doctor. Và bà đi tới bác sĩ. Vietnamese doctor. Tới bác sĩ Việt Nam. His office is on the second floor of Hong Kong City Mall. Và cái văn phòng của ông là cái lầu thứ 2 của cái shopping mall đó. And he tells her, I believe you have a tumor in your stomach. Thì ông nói rằng tôi tin rằng bà có một cục bướu ở trong bụng. It was hard. Bướu nó cứng rồi. But he said I have to do more tests to be sure. Nhưng mà tôi có thể thí nghiệm để trắc nghiệm để thử coi như thế nào chắc ăn. I don't think Mrs. Diep had insurance. Tôi không nghĩ rằng bà Diệp này có bảo hiểm sức khỏe. She's a recent immigrant from Vietnam. Vì bà này mới từ Việt Nam qua. She left the doctor's office. Bà rời khỏi văn phòng bác sĩ. Feeling under a death sentence. Và cảm thấy rằng mình đang ở trong cái
cái vé cái lệnh tử thần ra lệnh. Imagine the doctor just told you you have a tumor the size of a small watermelon, a cantaloupe, in your stomach. Vì chúng ta có thấy là bác sĩ mà thấy cái bước mà nó như thế là cái trái dưa hấu nó ở trong bụng như vậy nè. And you have no money. Mà không có tiền. You have no insurance. Mà không có bảo hiểm. How would you feel? Thì cảm nghĩ sao? Like a death sentence. Giống như thế là tử thần đã đòi hỏi rồi. She goes downstairs. Và thì bà đi xuống thang lầu. She's wandering around. Thì bước ra chung quanh. And she's feeling horrible. Cảm thấy đau đớn khổ quá. Suddenly she sees a sign. Thình lình bà thấy cái bảng đó. It says free healing prayer. Cầu nguyện chữa lành miễn phí. She's a Catholic. Mà bà là Công giáo. So she believes in prayer. Mà she tin sự chữa lành, cầu nguyện. She comes up to us. Thì đến với chúng tôi. She doesn't tell us what she has. Và không có nói với chúng tôi là bà bị bệnh gì. Please pray for me. Nên là bà cầu nguyện với tôi. So I was there with a Vietnamese brother. Và tôi ở đó với là một số anh em Việt Nam. And we lay hands on her stomach. Chúng tôi để tay trên bụng của bà. At that very moment she felt something happening in her stomach. Và lúc đó thì bạn cảm thấy có cái gì xảy ra trong bụng của bà, nó quay cuồng ở trong đó. And suddenly she felt wet. Và thình lình cái bà cảm thấy có cái gì nó tuột ra khỏi bà. Thì bà rờ xuống. But it was dry. Và nó khô. But it felt like something came out of her. Mà giống như cái gì nó ra khỏi bà. Liquid. Có gì như thế là nước vậy. And then suddenly, và thình lình, she felt her size 16 pants falling off. Và thấy cái quần của bà tuột xuống. Từng 16 tuột xuống mà kéo lên. You know what happened? Quý vị phải biết có chuyện gì xảy ra không? Whatever it was, biết cái đó là cái gì? Disappeared. Cái đó nó biến mất. And she was back to size 8. Và bà trở lại cái size 8. Wow. Cỡ 8. In a shopping mall. Ngay ở trong cái shopping mall đó. Not in church. Không phải trong nhà thờ. Not a crusade. Không phải là cái chiến dịch. Shopping mall. Ở trong cái chỗ mà buôn bán. I believe that's where you see the greater miracles. Mà tôi tin rằng đó quý vị thấy cái phép lạ lớn. Not in church. Không phải trong nhà thờ. But outside the church. Nhưng mà ở ngoài nhà thờ. Where the lost are. Với những người hư mất bị ở đó, đứng ở đó. That's what this is for. Và đó là đây là câu chuyện cho những đó, cái việc này cho người đó, để tìm kiếm những người bị hư mất để cứu họ. But Mrs. Yip, she decided to believe in Jesus. Và bà Yip này bằng lòng đặt đức tin nơi Chúa Giê-xu. She started going to Pastor Khan's church. Và bà bắt đầu đi tới nhà thờ của mục sư Khánh. And there she was discipled. And she learned how to heal the sick. Và bà trở thành người môn đệ và học cách nào để chữa lành người bệnh. Pastor Khan invited me to his church. Và mục sư Khánh mời tôi đến nhà thờ của ông. And I taught them. Và tôi dạy dỗ họ. Mrs. Yip was there. Và bà Yip ở đó. Then she decided to go back to Vietnam on a mission trip. Và bà quyết định đi về Việt Nam trong cái chuyến đi về phục vụ Việt Nam. She went to her village. Và vào trong làng của bà. Very small church. Có một cái nhà thờ nhỏ. 30 people. 30 người. She shares her testimony. Và chia sẻ đức tin của bà. And the church explodes. Vẻ lời làm chứng của bà và hội thánh lớn lên. Hundreds of people. Cả trăm người. Because of her testimony. Bởi vì cái lời làm chứng của bà. And then God begins to use her to heal the sick. Và Đức Chúa Trời đã dùng bà để chữa lành người bệnh. Because she was trained. Bởi vì bà đã được huấn luyện. And God used her mightily. Và Đức Chúa Trời đã dùng bà một cách vĩ đại. On the flight to Vietnam and back, she's witnessing to people. Khi mà bà được từ Việt Nam trở lại làm chứng cho chữa lành người ta đó. Probably healing the sick as well on the airplane. Dĩ nhiên là trên máy bay đó bà cũng chữa lành người bệnh nữa trên máy bay. How do you like that? Bạn có thích điều đó không? That's 15 hours. 15 giờ máy bay. Those people can't run away from you. Họ không thể nào chạy khỏi bạn được. They're going to get healed like it. Họ cần được chữa lành, sẽ được chữa lành. Can you do this here in Seattle? Bạn có thể làm điều đó ở tại Seattle đây không? You have an Asian shopping mall in Seattle. Có cái chợ Á Đông ở tại đây không? Yeah. Am I giving you some ideas here? Có thể cho quý vị một vài cái ý kiến nha. You pray about this. Cầu nguyện đi. Ask God to give you wisdom and direction. Cầu nguyện Chúa xin ban cho có sự khôn ngoan, sự hướng dẫn của Chúa. And then go and do it. Và đi ra làm việc đó. You will see things happening. Quý vị sẽ thấy việc xảy ra. This is not theory. Đây không phải là cái lý thuyết. We have already done this. Chúng ta đã làm điều đó rồi. This happened about 6-7 years ago. Cái chuyện này nó xảy ra 6-7 năm về trước. After a few months, we gave this outreach to the Vietnamese Baptist Church. Sau vài tháng thì chúng tôi chuyển cái công việc này cho cái hội thánh Việt Nam.
And what is happening now? Bây giờ thì xảy ra như thế nào? This is what I heard from Pastor Khan. Đây thì tôi nghe một sư Khánh nói. He said now, in 2008, Và they say 100 souls accept Jesus Christ every Saturday at the mall outreach. ông nói được bây giờ là trong năm 2008 có cả 100 người tin Chúa trong mỗi thứ bảy ở tại cái chỗ mua sắm đó. Now it's very fruitful. Bây giờ nó rất là có kết quả. But when it started several years ago, Nhưng mà khi nó bắt đầu nhiều năm về trước, it was very primitive. nó đơn sơ lắm. It was a piece of white cardboard on top of a shopping cart. Chỉ có một cái miếng cạc tông trắng ở trên cái chiếc xe đẩy trong xe hàng đó. Xe Very đẩy. primitive. Rất là đơn giản. The seed was very small. Cái hạt giống nó rất là ít. But look what it has become. Mà bây giờ chúng ta thấy như thế nào? Okay? So be faithful. Và hãy trung tín. Be faithful. Trung tín. Okay? God does not despise small beginnings. Đức Chúa Trời không khinh bỉ cái bắt đầu nhỏ. And this is the testimony of Pastor Trung in Seattle. Ở đây cái bài làm chứng của một sư trưởng ở tại đây. Pastor Trung is sitting in the back there. Một sư trưởng đang ngồi phía kia. He was in Vietnam just earlier this month. Ông về Việt Nam trong cái tháng vừa rồi. Just for a week. Trong tuần lễ. And there he applied what he had learned in the training. Và ông đã áp dụng cái gì ông đã được học. He healed the sick. Ông chữa lành người bệnh. And he preached the gospel. Ông giảng tin lành. And as a result, 26 people accept Christ in one week. Và kết quả trong một tuần lễ có 26 linh hồn trở lại cùng Chúa. If you want more details, you can talk to Pastor Trump. He's sitting. Nếu quý vị muốn biết chi tiết thì xin nói chuyện với một sư trưởng. Thank you for that testimony. Nên cảm ơn một sư trưởng đã làm chứng điều đó. This has been applied in New York City. Và đây có thể áp dụng ở trong cái thành phố nước. Right on the streets. Ngay ở trên vỉa hè trên đường phố. And some of you may do this. Who knows? Và quý vị có thể làm việc đó. Ai biết được? Let me read to you this testimony. Tôi đọc cái lời làm chứng này. Okay. My name is John Sliansky. I run a ministry called Army for God with my wife Heidi on Long Island, New York. Tên tôi là John Sliansky. Tôi phụ trách gọi là đạo quân vì Chúa cùng với vợ tôi là Heidi ở Long Island, New York. I wanted to first thank you so much for being obedient to set the example and to raise the bar. Tôi muốn trước hết cảm ơn ông vì rất nhiều vì đã vâng lời Chúa trong việc làm gương. I always preach this kind of message, but never the detailed revelation that you had gotten. Tôi đã luôn luôn muốn rao giảng thông điệp như là thế, nhưng chưa bao giờ có sự tỏ bài chi tiết như những gì ông nhận được. Army for God, they are very radical people. Cái quân đội cho Chúa thì they feel very bad. They're very radical believers. Những quân đội cho Đức Chúa Trời là những người mà thật sự tin. They go out to the streets. Họ đi ra trong vỉa hè. Witnessing and preaching the gospel. Làm chứng và giảng cho người ngoại, cho người ta. In fact, a lot of my sermons are in exact line with your ministry. Mà thực thế là nhiều bài giảng của tôi ăn khớp với chính xác với một nhiệm vụ của ông. I sat through the basic training 2 times, plus I watched your videos of it on the internet, and have to say it has lit a fire in the ministry like crazy. Tôi đã dự khóa huấn luyện căn bản 2 lần, cộng với xem nhiều video ghi khóa huấn luyện đó của ông, và phải nói rằng đó đã thắp lửa thật mạnh mẽ cho công tác mục vụ. So he listened to it 3 times. Và ông nghe cái công tác coi cái này tới 3 lần. And after the 3rd time, và tới cái lần thứ 3, then it took off. nó bắt đầu nó vượt lên. So it takes time. Nó phải mất thời giờ. You listen to this training the first time. Hãy nghe theo cái khóa huấn luyện này là lần thứ nhất. You get a little bit. Thì có lên được chút, nhận được chút. The fire tries to ignite. Lửa bắt đầu muốn chấm lại phát lên. Nhưng mà rất khó. And in fact, the fire may die. Có nhiều khi cái lửa nó tắt đi. So you come a second time. Thì quý vị đến lần thứ 2. You listen again. Nghe lại nữa. And the fire starts up again. Thì cái lửa nó bắt đầu nó phát And hiện. this time it gets a little bit bigger. Phát lửa nó bắt đầu hơi lớn tí. It starts to sputter and it just bắt đầu nó hơi goes down a lên. bit again. Nhưng mà rồi nó and chìm xuống thì cũng có thể điều nó tắt đi. But then the 3rd time. Nhưng mà lần thứ 3. You come again. Nó trở lại, bạn trở You lại. listen to it. Phải nghe đó. And this time Thì lần này lửa bắt đầu đến và nó phát lửa. Goes out of control. Và nó phát lửa đến nỗi mình không kiểm soát được. It becomes like crazy. Trở thành giống như là khùng vậy. Hey, I'm not saying this is what always happens, but Tôi không this có is nói what can happen. là lúc nào cũng xảy ra như vậy, nhưng mà nó có thể xảy ra. In July 2009 alone,
we ministered to 691 people. Chỉ trong tháng 6 năm 2009 mà thôi đó, chúng tôi đã làm phục vụ chữa lành cho 691 người. They ministered healing to that many people on the street. Chữa lành cho 691 người ngoài đường. We have seen tons of miracles and healings taking place right in the middle of the street. Chúng tôi đã thấy hàng loạt phép lạ và chữa lành đã xảy ra giữa đường phố. Recently, John wrote me and he said, in 2009, they recorded 850 people healed on the streets. Ông John đã biết cho tôi là nghĩa là ông đã thấy trên đường phố có 600 người đã được chữa lành trên đường phố. This is radical. Đây là một cái nhóm người rất là mạnh mẽ. And some people are called to do this. Là có những người đã được kêu gọi để làm People đó. walking out of wheelchairs. Người ta bước ra khỏi xe lăn tay. Cancer being healed. Ung thư được chữa lành. Tumors going away. Các khối bướu được biến đi. Popped knee limbs moving back into place. Khớp gối trật trở về đúng vị trí cũ. Arms, backs and necks healed. Cánh tay trở lại chữa lành. Epilepsy healed twice. Và tất cả cổ được chữa lành. God is on the move and people are getting saved. Động kinh được chữa lành 2 lần. Yeah. Okay. So, the more radical you are for Jesus, cái quý vị mà tin Chúa thật sự đó, một cách mạnh mẽ đó, the more miracles you will see. thì cái phép lạ có thể thấy xảy ra. I believe that's how it is. Tôi tin nó là như vậy. The more bold and radical you are, Một cái mạnh dạn và thực sự căn bản For the chính gốc gospel. thì cho tin lành đó, the greater and more miracles you will thì quý see. vị sẽ thấy phép lạ xảy ra cho quý vị. If you are timid, you probably won't see much. Nếu quý vị nhát sợ quá thì không thấy được gì nhiều. People can't stop witnessing and demonstrating God's power right in the middle of supermarkets, parking lots, Chinese food places. Người ta không ngừng làm chứng và bày tỏ quyền phép của Chúa ngay giữa siêu thị, bãi đỗ xe, quán ăn tại Trung Quốc. How about Vietnamese food places? Còn ở chỗ mà bán ăn ở tại Việt Nam thì sao? You think God will heal in Vietnamese restaurants? Chúa có thể chữa lành người Việt Nam ở tại quán ăn không? Why Ở not? Việt Nam không? The fever of Jesus is catching on. People won't be able to stop the revival. Người ta không cơn sốt mà Chúa Giê-xu đang lan ra, người ta không thể dừng cuộc phấn hưng lại được. What God is going to do has never been seen before. Điều Chúa đã chuẩn bị làm này chưa từng thấy trước đây. And God can also do this among the Vietnamese churches and Right. believers. Và Chúa cũng có thể làm những cái việc này ở trong hội thánh này. Amen. Amen. This is not church as usual. Đây không phải một cái những hội thánh bình thường như thường. But this is what happens when the spirit of Elijah come upon God's people. Và đây là cái hội thánh mà cái thằng linh của Eli đi đến với con dân Chúa. They will do exploits like that. Họ sẽ làm những việc kỳ công, việc lớn như vậy. Okay. Training for special forces, kingdom of God. Được huấn luyện để làm một cái công tác đặc biệt cho nước của Đức Chúa Trời. In North India, there are now more and more churches trained with the Elijah Challenge. Và ở tại cái miền Bắc của Ấn Độ nó cũng có những cái công việc hội thánh được huấn luyện cho công việc của Chúa đó. And I was told that now these churches are the fastest growing churches in North India. Và tôi được người ta báo cáo rằng bây giờ những hội thánh đó được tăng trưởng mạnh ở tại miền Bắc của Ấn Độ. I was told there was one church which only had 30 people. Tôi được nghe biết rằng có một hội thánh ở trước kia có khoảng chừng 30 người And they could not grow. mà không thể tăng trưởng được. So the pastor decided to attend the Elijah Challenge training in New Delhi. Và ông mục sư đó quyết định là dự phần để học cái khóa huấn luyện mà cái sự thách thức của Eli. After he was trained, he went back to his home church. Sau khi ông đã được huấn luyện, ông trở về cái hội thánh nhà của mình. 8 months later, he had 300 people. Và 8 tháng sau đó, 8 months later, 8 tháng đó, ông có hội thánh ông lên được tới 300 người. Tenfold increase in 8 months. Tăng lên gấp 10 lần trong vòng 8 tháng. After he learned how to heal the sick and cast out demons. Sau khi mà ông đã học làm cách nào để chữa lành bệnh và đuổi quỷ. So it's a very powerful weapon. Đó là một cái vũ khí đầy quyền năng, mạnh mẽ. It depends upon you to use the weapon. Nó tùy thuộc vào quý vị sử dụng cái vũ khí đó. The body of Christ is like a huge army. Cái thân thể của Đấng Christ giống như một cái đạo quân lớn.
And armies, of course, have weapons. Dĩ nhiên cái đạo quân thì phải có vũ khí. For example, M4s, to take a military analogy. M4, M4, it's a... cái súng 14, cái súng máy đó, như cái súng máy cái dùng để mà The problem is, cái năng đề là every believer has this weapon, mỗi người tin thì có cái vũ khí này, but it's just strapped to the shoulder, nhưng mà chỉ mang trên vai thôi, and it's not used. mà không sử dụng. In fact, most believers don't know they have a weapon right Nhưng here. mà có một số người tín đồ thì không ngờ rằng mình có vũ khí mình đương mang. And of course, they've never been taught they have it or how to use it. Và dĩ nhiên họ không được dạy làm cách nào để sử dụng nó. But every believer has this weapon. Nhưng mà mỗi người tín đồ thì phải có cái vũ khí đó, It's called authority. gọi là cái uy quyền. And so we need to tell them they have this weapon and how to use it. Thì cái đó mà chúng ta phải nói với họ là họ đã có cái uy quyền đó, và làm cái vũ khí đó làm sao mà sử dụng nó. Extremely powerful. Nó hết sức là đầy cái sức mạnh. So my hope is that after you are trained, you will train many others. Và tôi mong rằng sau khi mà quý vị được huấn luyện, quý vị huấn luyện người khác. Tell them about that powerful weapon which is strapped to their shoulder. Nói cho họ về cái vũ khí rất là tối tăng rất mạnh mà họ đang đeo bên vai của họ. And how to use it. Mà làm cách nào sử dụng nó. I believe it's time for lunch. Tôi nghĩ bây giờ tới giờ ăn trưa rồi. Okay. After lunch we come back here. Sau giờ ăn trưa chúng ta trở lại đây. At 1 o'clock. Tại lúc 1 giờ. There's so much more. Có rất nhiều những cái điều khác nữa. We're not even halfway. Chúng ta chưa đi tới nửa đường. So come back. Xin trở lại. And be ready. Sẵn sàng. To learn. Để học. And we'll do more demonstrations. Và chúng ta sẽ biểu diễn rất nhiều hơn. And be sure to sign up on the sheet if you want to join the Elijah Challenge alumni. Nhớ là ký cái tờ giấy đó nếu quý vị muốn gia nhập cái toán mà ông Eli của Eli đó, cái thách thức của Eli. Thank you. Cảm ơn. Pastor Truyền.